Bạn đã quen với một hình ảnh Faker lạnh lùng, uy nghiêm và chuẩn mực, hệt như một cuốn đắc nhân tâm di động. Bạn nghĩ rằng Lee Sang-úc lúc nào cũng duy trì được hình ảnh không một vết xước trước bất kỳ một trận đấu lớn nào? Đó là do bạn chưa biết đến quá khứ dữ dội của Lee Sang-úc mà thôi. Tứ kết World 2013 diễn ra trên đất Mỹ với thể thức BO3, cuộc chạm trán đầu tiên diễn ra giữa hai cái tên Gamma Nya Bears đại diện đến từ Đài Loan và SK Telecom T1 đại diện của Hàn Quốc. 33 phút là tổng thời gian để hạt giống số 3 LCK dứt điểm ván đấu đầu tiên, qua đó vươn lên dẫn 1-0. Trước mắt SKT vẫn còn một chiến thắng nữa để bước tiếp vào bán kết. Thế nhưng người đi đường giữa của họ Faker khi ấy vẫn đang là tài năng trẻ sáng giá bậc nhất đã vội vàng đứng lên nhằm di chuyển tới phía đối phương để bắt tay mừng chiến thắng. Nhận ra những người đồng đội của mình vẫn yên vị tại chỗ, Faker mới chợt giật mình nhớ ra mình đã vô tình quên đi rằng SKT chưa giành chiến thắng chung cuộc. Quỷ vương bất tử nhanh chóng trở lại vị trí của mình sau tình huống bị hở. Hành động này của Lee Sang-úc sau đó đã nhận về nhiều tranh cãi, trong đó bao gồm cả sự chỉ trích dữ dội từ phía cộng đồng Đài Loan lẫn Trung Quốc. Họ cho rằng đường giữa của SKT nhanh chóng muốn đến bắt tay của Gamma Nya Bears, thể hiện sự ngạo mạn, không tôn trọng đối thủ dù chỉ mới giành chiến thắng ván đầu tiên. Tuy nhiên trên thực tế đây chỉ là một lần đãng trí nhất thời đến từ tài năng trẻ của nhà SKT. Trước đó, tất cả các trận đấu của World đều diễn ra với thể thức BO1, vậy nên mới xảy ra sự cố nhầm lẫn đến từ Faker. Hoàn toàn không phải vì anh kiêu căng, xem thường đối thủ như những lời đàm tiếu. Lý do mà người hâm mộ xứ Đài và cả xứ Trung không ngừng chỉ mua dùi tiêu cực vào Faker, ắt cũng bởi đại diện của họ sau đó đã bị SKT vùi dập không thường tiếc. Ván đấu thứ nhất đã là một màn thị uy sức mạnh cực kỳ khủng khiếp đến từ đại diện LCK. Gamma Nya Bears khi đó với sự phục vụ của những huyền thoại như NL, Maple, Soark không phải là đội lót đường cho các ông lớn, nhất là khi Taipei Assassin vừa có một hành trình lên ngôi vô địch không tưởng một năm về trước. Và quả thực họ cũng là những người nhập cuộc tốt hơn trong ván đầu tiên. Wins với chất tướng Elise mạnh đầu trận liên tục di chuyển xông xáo, tạo áp lực ở khắp nơi. Anh thậm chí còn đánh lùi được đợt xâm lăng bãi chim quỷ biến dị từ V của Benji ở phút thứ 5, tỏ rõ quyền chủ động trong khu vực rừng. Trong khi đó, bộ đôi Varus Zira của NL và Soark phát huy tối đa lợi thế chất tướng có tầm hoạt động xa để ép lùi Kathleen, Nami của Piglet cùng Pumandu, thậm chí buộc xạ thủ SKT phải bung toàn bộ phép bổ trợ để tránh bị hạ gục. Maple dù phải cầm Kassadin, một vị tướng không mạnh ở đầu trận, song cũng không hề thua lính quá nhiều so với Ari của Faker. Thế nhưng, khi Gamma Nya Bears chưa kịp khuếch đại lợi thế, SKT đã nhanh chóng có được quyền kiểm soát ván đấu. Phút thứ 5 ở cánh trên, Shyvana trong tay Stack ép được một đợt lính vào tầm trụ. Tuy nhiên, việc đẩy quá cao đã khiến đường trên của Gamma Nya Bears phải trả giá ngay lập tức. Benji với pha di chuyển thông minh dưới dàn phối hợp Renekton trong tay Impact hạ gục Stack, qua đó đem về chiến công đầu cho SKT. 5 phút sau, đến lượt Varus trong tay NL trở thành mục tiêu. Bộ đôi đường dưới của SKT đẩy thành công một đợt lính lớn vào trụ thể một đường dưới đối phương và lập tức nhận ra hỗ trợ Zira đã biến về. Chỉ còn một mình sao thủ NL trụ lại, vậy nên Benji cũng chẳng ngần ngại tổ chức pha băng trụ 3 đối 1 cực kỳ đơn giản. Và chỉ đúng 50 giây sau, cánh tay phải của quỷ Benji tiếp tục có mặt tại điểm nóng đường trên, hỗ trợ Impact hạ gục Stack lần thứ 2 trong ván đấu. Tiện đường công tác, Vi trong tay người đi rừng SKT di chuyển xuống đường giữa, nơi Faker đang đè đường tuyệt đối Maple với hơn 30 chỉ số lính chênh lệch. Duo mid rừng của đại diện Hàn Quốc đẩy lui Kassadin, phá hủy trụ một đường giữa. Cùng chính bộ đồ này ở phút thứ 15 đã phối hợp không thể hoàn hảo hơn, hạ sát Maple ngay dưới trụ 3 đường giữa, qua đó nâng tổng cách biệt lên 3,5 ngàn tiền dẫn trước cho đại diện Hàn Quốc. Toàn bộ mọi vị trí của SKT lúc này đều vượt trội hoàn toàn đối thủ. Phút thứ 17, hai đội có pha giao tranh 4-4 cực căng tại khu vực đường dưới, xuất phát từ tình huống Zira của Soark trói chân và hất tung thành công Kathleen trong tay Piglet. Gamma Nya Bears quyết tâm hạ gục xạ thủ SKT, không phá vỡ thế bế tắc, phải dành lời khen tới Piglet và Pumandu bởi cả hai đã phối hợp tốt, câu kéo né chiêu thức để đợi Benji và Faker để đến cứu. Gamma Nya Bears cuối cùng cũng hạ được Piglet, song họ cũng phải bỏ lại hai màn của Elise và Varus. Ngược lại, Kassadin của Maple tuy đến muộn, song cũng kịp thời dọn dẹp tàn cuộc và có cho mình 2 điểm hạ gục, qua đó nuôi hy vọng trở lại ván đấu sau quãng thời gian đầu trận bị quỷ vương đè nén. Mặc dù Gamma Nya Bears đã có một pha giao tranh 2 đối 3 tạm gọi là thành công, thế nhưng thế trận vẫn rơi vào tay những người Hàn. 5 thành viên SKT di chuyển quá chặt chẽ, thận trọng đánh xoay quanh các mục tiêu, qua đó nâng cách biệt lên gần 6.000 tiền sau 22 phút. Họ kiểm soát hoàn toàn tầm nhìn quanh khu vực hang Baron và Wins trong những nỗ lực phá mắt đã bị hội đồng và lên bảng đếm số.
Lợi thế về quân số cũng như trừng phạt, SKT tiếp tục ép vào Baron, rồi bình tĩnh chờ đợi từng con mồi xa lưới thay vì vội vàng dồn đam Baron. Và quả thực phần còn lại của gamma nhà Bears đã cắn câu. 4 thành viên di chuyển phase check, dễ dàng bị 5 người SKT quét sạch trong thoáng chốc. Tuy nhiên do Benji đã bị hạ gục, cộng thêm Elise vừa hồi sinh, SKT không vội ăn mục tiêu. Họ chuyển sang tấn công vào trụ 3 đường giữa đối phương, sau đó đồng loạt biến về mua trang bị. Những phút sau đó, dù cách biệt đã lên tới 10.000 tiền và liên tục giao tranh thắng áp đảo, SKT vẫn rất từ tốn. Và đến tình huống giao tranh tại đường giữa phút 33, đại diện Hàn Quốc hủy diệt đối thủ, có được 4 mạng hạ gục, họ mới tiến thẳng vào phá hủy nhà chính của gamma nhà Bears. Ván đấu thứ hai còn chóng vánh hơn khi hạt giống số 3 khu vực Hàn Quốc chỉ cần 27 phút. Họ tạo dựng được lợi thế khi đồng hồ ván đấu mới chỉ đếm sang phút thứ 3. Xuất phát từ một tình huống án tử chuẩn xác của Pumandu nhắm vào Varus, người anh cả của SKT dễ dàng tạo chiến công đầu dành cho Azrael của cậu em Piglet. Chưa dừng lại đó, Benji có mặt đúng lúc đúng chỗ, phối hợp với Pumandu truy đuổi Sword Art. Sự xuất hiện của Elise trong tay Wins lúc này không khác nào mở dân miệng mèo, và thế là bộ đôi rừng hỗ trợ của gamma nhà Bears cũng phải bỏ mạng. Nếu như trong ván 1 SKT cần tới 12 phút để tạo cách biệt 2000, thì ở ván đấu này họ chỉ cần một nửa thời gian đó. Gamma nhà Bears đơn giản là bị Faker cùng đồng đội bóp nghẹt. Cách biệt lớn nhất có lẽ đến từ vị trí rừng khi Benji tiếp tục thể hiện bản năng sát thủ với việc liên tục có mặt ở những điểm nóng trên bản đồ, thực hiện những cú gan giúp đồng đội có ưu thế. Phút thứ 10 của ván đấu đánh dấu sự sụp đổ hoàn toàn của đại diện Đài Loan. Khởi nguồn của chuỗi domino này là tình huống gan đường trên của Benji giúp Impact hạ gục thành công Rumble trong tay Stack. Sau đó Faker lao lên giữ chân Ari, đồng thời kêu gọi Shan của Impact sử dụng nhất thống để tiễn Mapo lên màn đếm số. Mặc dù Elise trong tay Wins đã xuất hiện nhằm hỗ trợ người đi đường giữa của đội, song nó cũng vô nghĩa. Cùng lúc đó, camera chuyển ngay xuống khu vực đường dưới, nơi bộ đôi Azrael Trash của SKT suýt chút nữa đã có một tình huống duo kill thành công sau khi hạ thành công Annie. Thắng áp đảo ở mọi mặt trận, T1 nâng cách biệt lên 5.000 tiền chỉ sau 11 phút. Phần còn lại của ván đấu chỉ đơn giản là màn thảm sát của đại diện Hàn Quốc, không có bất kỳ cơ hội kháng cự nào cho Mapo của đồng đội khi chênh lệch là quá lớn, bởi 5 thành viên SKT thi đấu chặt chẽ đến mức không có một sai lầm nào để gamma nhà Bears có thể khai thác. 28 năm là chỉ số về mặt hạ gục, 21,5 ngàn tiền cách biệt, những con số cho thấy độ hủy diệt của SKT T1. Họ đường 99 vào bán kết, còn gamma nhà Bears chấp nhận kết cục về nước sau trận thua quá áp đảo. Faker và những người Anh sau đó đã thắng đại diện đồng hương Najim Plexor với tỷ số sát nút 3-2 ở bán kết, đá bại Royal Club của Uzi với tỷ số 3-0 trắng rồi lên ngôi vô địch đầy thuyết phục. Có lẽ cũng chính vì điều này mà các cổ động viên Trung Quốc bớt đắc dĩ mới nóng mắt với cái tên Faker, rồi lên tiếng chỉ trích hành động ra bắt tay của anh. Thế nhưng sau này, khi Faker đã trở thành huyền thoại, thì sự cố đó cũng trở thành dĩ vãng với người hâm mộ Liên minh xứ Trung. Bởi lẽ, tài năng, sự chuyên nghiệp và tâm huyết mà Lee Sang-hook đặt vào tựa game này là điều mà bất cứ ai cũng phải nể phục và kính trọng. Cho dù anh đã không biết bao lần trở thành vật cản lớn nhất trên hành trình đến vinh quang của LPL.